ông cho chắc thịt tức là cho qua ông ai chưa cái ô rồi chưa thịt xong rồi mình tìm mới không cầm còn vừa đã cho nó tray cọp ở hay đằng đạn là vậy nè à pân chân đạn này lấy năm biết tắc đạn lấy nó từng lâu nào nói vậy mà tiêu rồi chốt lọt chân bị hụt ra kịp chúa mà kịp chân hot chết một quay ta có hình